Hello, xin chào tất cả mọi người. Hoan nghênh mọi người đã quay trở lại với series Alan Wake trên kênh của mình. Trong tập này chúng ta sẽ tiếp tục khám phá coi đạn súng săn hả? Của lần trước lấy rồi. Cái radio này tập trước chúng ta đã nghe rồi, chả có gì thú vị hết. Thì nếu bạn nào chưa biết thì ở cuối tập trước em vợ của nhà văn, một tiểu thuyết gia chứ. Tiểu thuyết gia Alan Wake này đã bị bắt cóc, té xuống nước nhưng mà chưa chết đâu. Mình xác định là chỉ bị bắt cóc thôi. Trong tập này chúng ta sẽ cố tìm hiểu thêm coi nó có biết được nguyên nhân tại sao và ai là người bắt cóc hay không. At first I kept finding the pages as if by accident. The book I couldn't remember was either a terrible and true prophecy or an act of creation that had rewritten the world. I began to hunt the pages feverishly, for they held the answer to the mystery. With it I could save myself. With it I could save Alice. Ôi, coi chừng té xuống vực nhé. Có bình cà phê. The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness. Nghe tiếng của mấy thằng quỷ kia rồi. Đi từ từ thôi. Ra mặt đi mấy em. Để anh còn bắn chứ. Shotgun 6 viên. Súng lục 3 mấy viên. Âm thanh nghe ghê quá. Cái này chạy tốn thể lực nữa mới đau. Đây có chỗ này. Hỗ trợ. Ui. Ây da. Trời. Xong rồi. Khó đấy. Gặp cái cha nhà văn thì bao yếu luôn ấy. Chưa gì The hết gas chết station rồi. was closer now, its light welcoming in the darkness. Hai thằng súc vật kia nó trốn đâu nó không ra mặt. Đường này chạy nhanh là kia luôn. Nhanh. Rồi. Mấy con chó lại đây. Game mà bắt đầu thấy khó rồi đó. Không có bản đồ. Chạy thôi. Nó mệt rồi. Coi. Cha nội gì đúng yếu. Đi nhanh giùm tao cái. Ơi có ánh đèn. Chạy nhanh. Tới đây thôi rồi. Game khó thế. Cái thằng quỷ này nó yếu như sên. Nhưng chính phế vật nhất mình từng biết. Ghé đây lấy cái súng pháo sáng nè. Có một viên một.
Kệ mày, thích ăn gì kệ mày. Đây lực ông này đúng yếu luôn ấy. Đây bắt đầu cái gì đây. Chạy nhanh lên giùm tao cái. Vô nhà trước rồi. Đạn súng săn, shotgun. Đấy, mở đèn lên cho mấy con chó này nó sợ. Có tài liệu gì trong này không? Pin. Ra đây nào mấy con chó. Từ để mình kiếm cái chỗ nào an toàn mà mình mới đọc bản thảo được. Rồi vô kia đọc bản thảo cái. Coi có thông tin gì hot không? Có hai cái, chiếc tivi ở trạm xăng. Quét nói dối cảnh sát trưởng. The cabin on Cauldron Lake? She asked. The sheriff looked at me suspiciously. The early morning light flooded through the office windows. I would probably never have gotten out of the woods alive without her help. But I couldn't tell her the truth of what I'd faced the previous night. She'd think I was lying or crazy. She'd lock me up, and she wouldn't help me. I stepped into the gas station's garage. It was dark and quiet. The place was a mess. It looked like someone trashed the place or that there'd been some kind of fight. Light spilled into the room through an open door at the back, and I made my way toward it. Without any warning, I was blind. Ê, tất cả đều là những trang bản thảo trong cuốn tiểu thuyết mà Alan Wake cũng chưa viết xong. Không hiểu tại sao nó lại xuất hiện ở đây luôn. Ồ, nó cho nhiều đạn như vậy là biết có điềm. Đâu. Ra mặt đi mấy con chó. Kiếm cái chỗ nào có ánh sáng. Đâu? Ồ, nó dịch chuyển kìa. Ra đây. Ngon, ra đây. Chưa thì trốn. Ra đây. Tính đâm lén anh hả? Không có cửa đâu con. Chơi hèn quá. Ngon thì ra đây chơi với anh. Ra mặt đi. Mày chạy đâu. Mày. Stucky's body vanished, leaving behind only a lifetime of nightmares to come, assuming I'd reached the lights at the gas station alive. Đống đạn nè. Hèn chi nó cho một đống đạn ở đây cho chúng ta tiếp tế hiểu.
11 thấy mấy cái này là biết rồi đó, bắt buộc phải đứng lại chiến chứ không chạy được. Có trang bản thảo nào đây không? Không có map nữa đâu. Lúc đầu mình quên, mình cứ lo mình chạy không chạy qua được. Ông nhà văn này đúng phế. Chạy một hồi nó mệt rồi, nó nghỉ, nó không chạy nổi. I recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice. Chút nữa để sử dụng cái súng bắn pháo sáng cơ. Nhưng mà có một viên rồi mới đâu. Hồi nãy quên sử dụng shotgun, cuốn quá quên sử dụng shotgun. After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting. At least for a moment, the sane world reasserted itself. Đây, tới chỗ xe à, có một trang bản thảo nữa kìa. Stucky spat on the garage floor and tried to shake the cobwebs from his head. Ever since the couple never showed to pick up the keys, things had been fuzzy. Something, a feeling caught his attention. Stucky looked up and stared as his brain tried in vain to process the horror before him. He stumbled back. Game này chỉ có 6 chương thôi mà. The Deer Fest had been 2 weeks away when we arrived. If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now. Lúc này cần cà phê làm gì nữa? Không biết có tăng được thể lực không? I had to get inside the gas station to find a phone to call for help. The garage was a mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight. Vô đây lấy điện thoại gọi trợ giúp. Cái gì nữa vậy? I'll keep writing. Outside there's only darkness. Outside the cabin, outside the story, there's only darkness. I can feel her presence in the dark. Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her, I'll fix it up. I'll bring her back. The story will come true. If I stop, she's lost. I don't believe this. It'd been me on the TV, talking crazy. Was I losing my mind? Mọi thứ điên điên khùng khùng thế nào? Gì vậy? Họ đọc cái gì? Đây đây. Hội Dear Fred lần thứ 68. Một cái hội gì liên quan tới mấy con hươu. Buổi lễ hội liên quan tới mấy con hươu. Điện thoại đâu? What the hell? Điện thoại đâu? À đây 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 đây. Rồi 110. Bright Falls Sheriff Station. Oh, thank God, Sheriff. Sheriff Sarah Breaker, you are... I'm Alan Wake, but listen, I was in a car crash. My wife, Alice, she's missing. Calm down, Mr. Wake. We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake. There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the 70s. Please, I can take you there, okay? You look like you've taken a pretty bad knock to the head. Are you okay? Listen. We'll figure this out. Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station, okay? Mr. Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place? I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. She wouldn't have believed me. And then she wouldn't have helped me with Alice.
Previously on Alan Wake. I came to Bright Falls with my wife, Alice. Thank you for coming here with me. I thought maybe you could write here. I don't want to hear it! God damn it, Alice! Now, she's missing. Alice? Alice? I woke up behind the wheel of a crashed car. I'm missing a week. I was attacked by shadowy men straight from a nightmare. The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at, but the cabin had disappeared. Honey, I'm home. Back here, sweetie. How was it? Worst weather I've ever seen. You should put some coffee on. It'll warm you up. Bật máy pha cà phê. Không biết mọi người có nhận ra chưa chứ nãy giờ mình chơi cái game này mình có cảm giác như mình đang coi một bộ phim vậy. Mọi người thấy không? Từ cái cách mà nó thiết kế cốt truyện cho đến cái cách mà kết thúc từng chương đó, chả khác gì để coi một bộ phim. Quá hay. Không còn gì để chê trách hết. Đồ họa như vậy thì được rồi. Đồ họa đẹp mà cốt truyện rộng tết cũng vậy. Và nếu mình nhớ không lầm thì thời điểm này là năm 2006 nha. 2006. Còn cái thời điểm mà khi mà Alan với lại người vợ tới cái thị trấn tên là Rifle thì đó là 2009. Và nếu như mọi Hey người handsome, this is gonna be a long night, but these shots are turning out great. I guess you're gonna need that coffee then. I'll go put it on. Và nếu như mà mọi người chưa biết thì vợ của Alan, cái cô này nè, chính là một nhiếp ảnh gia. Cho nên cái lúc đầu mọi người thấy lúc nào cũng kè kè máy chụp hình đúng không? Và chính cô này cũng là người thiết kế những cái ảnh bìa, những cái quảng cáo dành cho những cuốn tiểu thuyết do Alan Wake viết. Đấy. Và Alan Wake này là một tiểu thuyết gia rất là nổi tiếng, chuyên viết về những cái câu chuyện kinh dị, khoa học viễn tưởng. Một máy pha cà phê. Đọc ngay. It's true what they say about the fall and the sudden stop at the end. I'd lain here in the snow while the lurid chain of scenes that had led me here kept playing in my head. A rerun of my own private snuff movie. A memory of my corpse. Alone at my own wake. This was a late goodbye. 13 years after I'd gotten my revenge, it had finally caught up with me. It had been a long time to bear the pain. My blood painted the snow red, a gruesome. Lại coi cái bản thảo hình như cơn ác mộng chúng ta còn thiếu một trang, 2 trang, 3 trang, 4 trang. Giờ sao? Thiếu hết 4 trang rồi sao? Cuốn tiểu thuyết nè, tên những cuốn tiểu thuyết của Alan Wake. Không biết mình có nên chơi lại cái phần trước để chương 1 để kiếm mấy tấm bản thảo không ta? Và bây giờ như vậy thì sau khi kết thúc tập này mình sẽ lên mạng, mình tìm địa điểm những cái trang bản thảo đó, sau đó mình sẽ quay, nhưng mà không quay những cái đoạn đi tới đó, mình chỉ quay nội dung của những trang bản thảo đó thôi. Nếu mà mọi người muốn thì mình sẽ làm gì, để lại comment nhé. Mình coi bao nhiêu người muốn coi mấy trang bản thảo đó. Còn nếu không thì thôi, chúng ta chơi tiếp. Máy pha cà phê ở đâu? Ở dưới bếp đúng không? Đây. Coffee's on. Great, thanks. I'll need it if I'm gonna finish this by tomorrow. Tại chương đầu mình chưa quen cho nên nó hơi cuốn.
Khám phá nhà của Alan nè. Thuốc gì vậy? Ồ, có bồn tắm, nhà tắm đã đi. Chỗ để tắm, có tắm ngồi, tắm nằm luôn. Này chắc phòng ngủ à? À, này phòng khách. Phòng làm việc nè. Đây chắc phòng ngủ à? Không đi được. Giờ nó vô nói chuyện với vợ Oh, à? hey, I just finished those cover mock-ups. They're on your desk. Tell me what you think. No kidding. I didn't think you'd get them done this quickly. On occasion, I can perform all sorts of miracles, my dear. Oh, really? Well, you seem to think so last night. Xem tấm bìa. Đây à? Tấm bìa nó để trên bàn. Đây. These look really good. Oh, sure, until Barry gets his hands on them. Which, by the way, will happen over my dead body. The last time was the last time. Oh, and speaking of Barry, he called. Alan! Từ anh tới đây, anh tới Please đây. check the fuse box. I'm right here. I'm on it, honey. Please hurry. Cô vợ của Alan West này có chứng bệnh là sợ bóng tối nha. Honey, it's a power outage. I've got the flashlight. Okay. Hi. You okay? I'm sorry. It just really spooked me. Don't worry. We'll just break out the candles. I know it's stupid, but it's just... Especially when I'm not prepared for it, you know? It gets to me. I love you. Tell me a story, writer. Okay. I used to have these nightmares when I was a kid. The dark really spooked me, too. When it got really bad, my mom gave me this old light switch. She called it the clicker. The clicker, huh? Yeah. If I ever got scared of the dark, I could just flip the switch and a magic light would scare the monsters away. Oh, sure. Here it is. Alan. Maybe it'll help you, too. Yeah, nice story, writer boy. You made that up right now, didn't you? No. Seriously. I love you, even if you are a liar. Thanks for this. Y như phim. Rifle ở thời điểm hiện tại. How do you feel, Mr. Wake? Any nausea, disorientation, anything like that? Mr. Wake, how are you feeling? I'm okay. My head's fine. I had to lie about my headache and memory loss. He'd send me to a hospital for tests. I couldn't leave without Alice. Very well. I don't think you have a concussion, but you've obviously been through quite a shock. You should take it easy for a couple of days. Thanks. Well then, Mr. Wake, we're done here. If the pain gets any worse or you experience any other symptoms, you should come see me. I'll let you get on with it then. Sarah, Sheriff Breaker, is waiting for you. She's very good at her job. I'm sure she can locate your wife in no time. Doc Nelson was the image of a small-town doctor. Sheriff Breaker had called him to the station to take a look at the cut in my head. Cốt truyện đi theo lối kể chuyện. I'm sorry you had to cut your morning fishing short for this, Doc. Oh, she's a beauty, ain't she? Not the biggest I ever caught, if you can believe that coming from an old fisherman like me, but she's right up there. Now, she's a largemouth bass, which is what you're after if you prefer a lure. Now, if you want either trout or salmon, on the other hand, then it's fly fishing for you. You a fishing man, Mr. Wake? Oh, doesn't really matter, I suppose. But it can be very relaxing out there. You can't get me off the water this time of year. Closest thing to heaven. I'll take your word for it, Doc. Ô, game hay quá mọi người ơi. Càng chơi càng thấy cuốn. I believe you'll find the sheriff in her office. Just go down the corridor.
Xong chưa mấy bố, để con nói cái. Công nhận người game càng chơi càng thấy cuốn ấy. Đúng là không uổng công bỏ tiền ra chơi mua cái game này về. Lần đó biết rồi ông nội. Lần đó mình mua game này như có 40 mấy ngàn, đang đợt sale. Và thêm một cái tin vui nữa cho những bạn nào thích cái tựa game này như mình. Đó chính là mình có đọc một vị viết. Game này đang được chuyển thể thành phim truyền hình nhé. Hy vọng chúng ta sẽ sớm ngày được xem một bộ phim này, coi nó có hay được như game chúng ta đang coi không. Game chúng ta đang chơi không. Đọc gì đây? Bạn đã gặp người này mất tích ngày 20 tháng 6 2007. Đặc điểm nhận dạng luôn chiến thắng các cuộc thi. The hell? 3 người mất tích rồi. Còn ông này, đối tượng thứ 3 này. Không được, nó không cho đọc đối tượng thứ 3. Đây, Sarah Brecker, series cảnh sát trưởng. Thì lúc nãy mà nếu mà mọi người còn nhớ trong cái đoạn phim nó cắt cảnh á, thì khi mà Alan West nói về cái việc người vợ mất tích trong một cái cabin á, cabin có thể hiểu nôm na nó là một căn nhà gỗ thường ở trong rừng, dùng để cho mấy buổi cắm trại á. Thì Alan West có nói là vợ mình mất tích trong một cái cabin trên một cái hòn đảo nhỏ. Thì cái cô cảnh sát này cô không tin, cho nên cô đã chở Alan tới cái địa điểm đó. Và như trong đoạn phim thì không hề có căn nhà gỗ nào trong cái đoạn đó nè. Như vậy là sao? Hy vọng chúng ta sẽ biết thêm nữa. Come in, Mr. Wake. Your phone's on the desk. The battery was dead. It's charged now. Have you started looking for my wife yet? My men are already on it. Now, can you tell me what happened? I'm not sure. I can't remember. We were arguing. I walked out of the cabin. The cabin on Cauldron Lake? How did you end up at Stucky's gas station? I wanted to tell her what had happened last night, but I couldn't. She'd locked me up. Excuse me, I need to take this. Hello? Alan, please help me. Alice? Stop talking to the law. You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. Who is this? Go to the back lot. There's a hole in the fence on the left. Look inside the junker. I left a little something there to convince you we're all on the same page here. After you ditch the cops, you're gonna meet me in Elderwood National Park. There's a spot called Lover's Peak. Midnight. Don't do nothing stupid, pal. We're watching you. Đi về phía sau. Đi về phía sau, cái này không có map nó mới khổ chứ. Nó chỉ có cái mini map trên kia thôi. Giờ có vô đây. I need some fresh air. Can I go out in the back, maybe? Of course, Mr. Wake. I understand. You can get there through the cells. Deputy Grant can show you the way. I'm sorry. All of this, it's just a lot to take in. Take your time, Mr. Wake. I understand. Can I ask you what the call was about, Mr. Wake? It's personal. Well, we are looking for your wife, and I'm going to need your cooperation if I'm going to help you. I need a moment, after I get some fresh air. Okay. You can find me here. We'll talk when you feel up to it. Trong phòng này có cái gì để chúng ta khám phá không? Không có. Trong cái cuộc gọi hồi nãy cái thằng quỷ bắt cóc, giờ mọi người đã hiểu tại sao mình lại nói là vợ của Alan bị bắt cóc, đúng không? Mr. Wake, can I help you with anything? I need to get some air. The sheriff said I could go out back. Of course, Mr. Wake. You can get there through the cell corridor. Just don't mind Walter in there. He's one of our regulars. I thought he quit drinking for good. Oh, no such luck. He went on a bender and beat Danny pretty badly. He started shouting like that the moment he woke up. Nói xong chưa? Hey! Hey! I need more light in here. God. Hey! Hey, mister! Hey, can you turn the lights on? The deputies, they don't understand. They won't listen to me. I need it to be bright in here. Bật đèn cái gì?
thế thôi cũng kêu gào. Đấy, Thank you, man. Thank you. Hey, you're all right. You're a good guy. Don't let anybody tell you different. You know, I shouldn't even be in here. The cops, they got it all wrong. See? Sure, I beat him up, but I wasn't drunk. I mean, I wasn't drunk at the time. I only got drunk afterward. Okay, listen. You gotta listen carefully now. Here's the kicker. That wasn't Danny. No, sir. It only looked like him. You wanna know who it really was? I'll tell you who it really was. It was a goddamn space alien! I know it sounds like something a drunk would say, but believe me, I wasn't drunk then. xong chưa? À, có cái gì đây nè. Nhạc trang bản thảo. Thật ra thì không phải là vô cớ mà mình đứng lại mình nghe cha này nói nhảm đâu. Những gì ông nói một phần là sự thật đấy. Tuy là không phải người ngoài hành tinh, nhưng mà cái chuyện mà có một người tên là Dandy, ông mới nói trông giống thôi chứ thực chất không phải. Chuyện đó ông nói thật đấy. Còn nguyên nhân thì tại sao thì trong quá trình chơi mọi người sẽ biết, chứ giờ nói sớm quá thì mình cũng không có nhiều thông tin để giải thích. Với lại nó tiết lộ nhiều thứ lắm. In spite of its human mask, to describe the dark presence as intelligent would have implied human qualities on something decidedly inhuman. Nonetheless, it found the one spot in the diner that was dark enough. Some light spilled into the corridor, ravaging it, but it took the pain. The early morning light hurt my eyes and made my head ache. The man on the phone had said, go through the fence on the left. Đi qua hàng rào bên trái. Ở đây có radio, có cà phê nè, quốc. Có gì hả không? Well, folks, it's been another long night, and it's about time for me to sign off for a while. God knows I need my beauty sleep. Những cái tin tức như thế này nên chịu khó bỏ thời gian nghe chút xíu và có gì hay ho. Cái thị trấn này nó có nhiều thứ kỳ lạ. Deputies Mulligan and Thornton had to deal with two intoxicated young men who were celebrating the completion of their Deer Fest float. Now, folks, we get this every year. I know it's exciting, the big day's almost here, but let's save it for the party and leave the gunplay for the shooting competition, huh? There's no point in getting all worked up yet. Bắt đầu chuyển qua nhạc rồi, đi ngay. Kiểm tra chiếc xe hỏng. Không muốn dính bản quyền The gấu bẩn caller này had đâu. told me to find a hole in the fence behind the police station. There was something for me in an abandoned car. Này thì quay tại đỉnh Loverbed. The kidnapper fired his gun one last time, and the shadow vanished into the darkness it had come from. See? Nothing to it, Wake. The thought of Alice in his hands was revolting. We stood on the wooden platform of Lover's Peak, the waterfall on the mountain behind us, the lights of the radio mast blinking red. Nãy giờ hình như mình chưa bỏ sót bất kỳ một cái Alice's file nào. driver's license had been placed on the front seat. The caller meant business. Có điện thoại. Barry? Ow! Thank God! Where the hell have you been? I've been trying to reach you for a week, you and Alice. I've been worried sick. I flew out yesterday. I'm here in Bright Falls. Barry, listen to me. I'm at the sheriff's station. Come and get me. I can't talk now. Ow! What the hell is going on? I had to get the sheriff to let me go. I needed to get to Elderwood National Park to meet Alice's kidnappers. Quay lên nói chuyện với cô cảnh sát trưởng. Bây giờ thì cô đó có vẻ như vẫn chưa tin chúng ta. Tắt nhạc đi. Con cha kia ngủ rồi. Cái gì nữa vậy? There is a light that reveals the world of his story from darkness, shapes it from nothingness. The way a sculptor carves a statue from a block of granite. If I stop, the world I'm making dies. Darkness will reclaim it. It's a long, hard journey into the dark,
Alice's life is at stake, but I can't think about that, or I'll lose it. The dread lingers at the edge of perception. I'll push on. Anything is possible here. I'll write the story. I'll save her. Marvelous, Sarah. I just wanted to settle all the damage the Anderson brothers might have inadvertently caused on their recent and regrettable little outing. They are not accountable for their actions, of course. I can assure you that my staff has been reprimanded. Tor and Odin never caused any trouble to anyone when they were still living at their farm. Indeed. All we can do is to slow down the progress of their dementia. Are you feeling any better, Mr. Wake? I'd like to leave. Am I free to go? Well, we still need to talk about... Am I under arrest? No, of course not. But I need to know where you'll be staying so I can get in touch with you. I'd avoid the motel. The Majestic is known for its roaches. The cabins at Elderwood are pretty nice, though. That sounds perfect. I'm Dr. Emil Hartman. I'd like to invite you to stay at Cauldron Lake Lodge. Did you talk to my wife? I had the pleasure of discussing your situation with her on several occasions. Did you set something up with her? I invited her here. My clinic is a place where... Oh, hey, come on, take it easy. Hey, nobody move. Get your hands off of my client. Who are you? I'm Barry Wheeler, his agent. If you have business with Mr. Wake, you talk to me. You yokels won't know what hit you once I sick my lawyers on your asses. No harm done, Sarah. I'm all right. I don't want to press charges. Mr. Wake, my offer still stands. Get me out of here. What the hell was that about, Al? We don't need a replay of that thing with the paparazzi. I thought they were gonna lock you up. I had to talk to someone. I told Barry everything. He thought I was certifiable, but when he heard about the manuscript, I had him. The fact that I'd written something, even if I couldn't remember it, was enough for him. He smelled money. And he believed that Alice had been kidnapped. Anything beyond that was another story. I had a midnight appointment with the kidnapper in a place called Lover's Peak, somewhere in Elderwood National Park. The plan was to rent a cabin. I don't like it, Al. I don't like any of it. It's not good. In fact, it's the absolute opposite of good. Mr. Wake! Barry, you found him. Hi, Rose. Oh, wow. I was just thinking about you, too. Great. I was just bringing Rusty some coffee. He's on the balcony, looking after Max. Poor thing. I really need to go. Great to see you again, Mr. Wake. Later! Who's Max? What an airhead. Jeez, Mr. Takes a swing at everybody. This is not her fault. She's a very nice girl and, more importantly, a fan. She even has a fan site dedicated to you. And she was very helpful when I was looking for you. Nói chuyện với Rusty. Rusty là ai? Mình chỉ biết cái ông này tên là Barry nhé. Và ông này là bạn thân từ thuở nhỏ của anh nhà văn, anh tiểu thuyết gia Alan West này. Và đồng thời cũng là người quản lý khi mà cái Alan West trở thành một tiểu thuyết gia luôn. Ồ, chỗ này đã vậy? Cái này là giống như khu nhà trọ hay là cái gì mà có nguyên bức tượng của con voi mà mút bộ xương chứ. Cái ông Barry này có nỗi sợ, có sợ rất nhiều thứ, trong đó có một cái nỗi sợ khá kỳ lạ, đó là sợ những thị trấn nhỏ, cho nên lúc đầu không đi chung với lại Alan tới cái thị trấn Rifle này. Rusty là ai? Seriously, Al, what you were saying in the car, just listen to yourself. Elderwood. Hình như đây cũng là một trong những cái tác phẩm của Alan vậy. What, you shot a guy and his body just disappeared? When was the last time you slept? What, are you high? Have you been drinking? No! Look, Barry, I'm missing a week, and someone's got Alice. Do and you everything's understand what it sounds like when you say stuff like that? Don't get me wrong, it's a good story, could be a bestseller. But when you start confusing fiction with reality, you're buying yourself a ticket to the funny farm. Wait here.
Cái mô hình con gấu à? Rusty ở đâu? À đây rồi. Easy there, boy. I'm almost done. Hey, Rusty, right? You're at Cabot's. Oh, Mr. Wake. I'd shake your hand, but mine are kind of full here. Actually, I'm sorry about this. Would you mind grabbing the registration form from the desk? It's just across from Bucktooth Charlie. Okay, sure. What happened? Crazy poachers. Max here got his foot caught in a trap. They're illegal to use here. Hell, you're not supposed to hunt within the park at all. But that doesn't stop some lowlifes. Well, at least Max is gonna be okay. He got lucky. Max is still groggy from the shot I gave him, and I'd rather not leave him alone just yet. The form's on the desk across from the mammoth skeleton. Ông này có vẻ yêu động vật nhỉ? Okay, boy. We're almost done here. Seriously, Al, you can't just go and meet a kidnapper. Those situations always end up in disaster. You gotta talk to the cops. Điên à? She's my wife, and it's my call. Can we talk about this later? No. This whole thing is... Listen, you hit your head. I mean, geez, Al, come on. You gotta understand how crazy all this sounds. If you're trying to pull a joke on me, freak me out, it's working. Ha ha, let's have a laugh on Barry. Well, you had me going there real funny, Al. You can quit it now. Báo cảnh sát cho nó thủ tiêu em vợ mày điên hả? Vợ mày có mày vợ dám báo cảnh sát không? Tuy là hơi ngu thiệt nhưng mà cái tình trạng này ít ai dám báo cảnh sát. Báo cảnh sát rồi tụi cảnh sát nó đi điều tra vòng vòng rồi thấy nó lộ ra nó giết vợ luôn sao? Cho nên ai mắng là ngu thì chịu, chứ thực chất trong tình trạng thực tế chắc đa số mọi người cũng vậy thôi. Lấy mua đơn cho Rusty. Chắc là đơn thuê một cái cabin rồi. I think this is the form you wanted. And here are the keys. Okay, you're all set, Mr. Wake. Glad to have you staying here. Thanks. Can you tell me how to get to Lover's Peak? Oh, sure. It's at the end of the nature trail. Just follow the paths, you'll get to it eventually. It's an easy walk. Nice spot, too. If you have any trouble finding it, just keep your eyes on the radio mast. It's right below that. Thôi mút trên kia lận à. Xa thế. Thôi cái cabin nào gần gần thị trấn đấy. You're asking me to believe that you shot a dude who went poof into thin air, a guy who was bulletproof until you pointed a flashlight at him. You hear that from people who end up spending time in padded rooms, strapped to their beds, wearing white shirts with too long tangled up sleeves, and eating a healthy diet of pills. Al, you make cruel jokes about people who believe that kind of stuff. You're the skeptic. You gave me an hour-long lecture on homeopathy last month. What was it? If there's no proof, it's pure bullshit. Period. Guess the laugh's on me then. Al, come on! I mean, okay. Okay, maybe something weird happened to you, okay? Well, thanks for the heartfelt vote of confidence. All I'm saying is you gotta throw me a bone here, bestseller. What would you think if it was me? There's no way you should be going out at midnight with a gun. No one asked you to come here, Barry. Either work with me on this or go straight back to New York. Your choice. Đúng rồi đó. Một là tới đây hợp tác với tôi, không thì biến. Nhiều quá. Không ai mượn tới đây tư vấn ba cái đó đâu. That's just crazy talk, Al. Al? Al? We should go to the sheriff or call the FBI. Damn it, Barry, they'll kill her! This is not a goddamn debate, Barry. I'm going to Lover's Peak. He said to come alone. Okay then. I understand. You're my best friend and I'm worried that you're not right in the head. Tell me what to do to help and I'll do it. You stay here, and if I'm not back by morning, call the cavalry. Just be careful with the natives, Al. These yokels are dangerous. Everybody hates a tourist, or it'll be Deliverance all over again.
Bless you. Oh, this place is trying to kill me. I'll bet there's mold in here, spores, poison ivy, God knows what. This is so not worth a 15% commission. Như mình đã nói, thằng này nó sợ nhiều thứ lắm, cho nên nó sợ nấm, sợ tùm lum luôn mọi người theo. Cái gì mới phát sáng gì vậy? Nó thuê cabin này cũng đã đấy chứ. Pin đèn. Hồi nãy nhớ còn nhiều lắm mà. Còn tới mười mấy cái luôn, sao giờ còn có 9 cục pin vậy? Switch light à? Tắt đèn. Tắt đèn cho thằng kia nữa là lên coi thằng kia nữa phải làm. Đừng nói mày cũng sợ bóng tối chứ. Lock the door when I leave. Yep, you go ahead and do what you have to do. I'll be fine. Alone, but fine. The cabin straight from a horror movie. Quê không mở đèn. Rồi mà biết thế nào là kinh dị. Dám nói nhiều danh, tắt đèn cho mày ở nhà một mình. Rồi, không sao, cái cabin này thuê cũng khá gần thị trấn. Cũng có nhiều người ở đây. Chứ không có hoang vu vắng vẻ như ở trên kia. Đây này. Chưa? Đây cũng giống như kiểu một cái khu du lịch. I'll wait here, Al. I'll hold down the fort. I'll be with you in spirit every step of the way, Al. Walk through the door now. Tại sao lại có một chiếc xe... À, chắc dùng chiếc xe rồi lái lên kia. Nhập trang bản thảo. Lại bị thiếu hết trang rồi. Barry had never gotten along with Alice, but he knew Alan loved her with an almost frightening intensity. And now something had happened to Alice. And here was Al armed with a gun and saying things people got put in padded cells for. It was as if his friend had experienced a massive... Mọi người còn nhớ trong cái đoạn mà cái cô vợ thiết kế cái ảnh bìa cho cái cuốn tiểu thuyết mà Alan Wake đang viết không? I knew I should have gone to the cops. This wasn't the smartest thing I'd ever done, but I was still angry with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station. The cops wouldn't scare them, and they had Alice. Thì cái anh chàng Barry á, tuy là trợ lý, người quản lý của Alan Wake, nhưng mà nhiều lần muốn can thiệp vô cái chuyện mà thiết kế cái ảnh bìa là mấy cái bản thảo. Ê, không phải, mấy cái quảng cáo cho cuốn tiểu thuyết á, những cái cuốn tiểu thuyết của Barry, nhưng mà bị cô vợ đó cực lực phản đối, không cho phép chúng ta vô. Cho nên hai người mâu thuẫn về cái chuyện đó. Bây giờ nó không cho đi xe, phải bắt đi bộ. Ban đêm thế này, hẹn lúc nửa đêm nữa chứ, không biết canh giờ không? Sao cái khu du lịch này vắng vẻ ghê vậy? Đúng kiểu không có ma nào luôn á. Ê! Ghê quá. Trong này có gì không? Bật đèn. Có ánh sáng đỡ sợ. Đạn súng lục hay lắm. 12 viên. Welcome back to the show, folks. As promised, our very own Dr. Nelson has just parked his rear end in the studio. Doc, what's your Deerfest plan like? My plan? You make it sound a lot more organized than I ever seem to. Trời. Mọi người có thấy thằng nào mới đi ngang không? No plan, really. Just taking the atmosphere. I'm getting a little too rickety to do much more than that, you know. Oh, tell me about it. No sack race for us older gentlemen, huh? Yes, exactly, Pat. But I'm going to check out the parade, of course.
And I'll be one of the pie contest judges, too. Well, that takes a different kind of constitution. Oh, yeah, it's my kind of exercise. Now, Doc, seriously, you're in pretty good shape, though. You're the outdoors type. I know for a fact you're an avid fisherman. That's right. Matter of fact, just caught a heck of a largemouth bass early this morning. But you're not taking part in the fishing contest? No, not this year. See, Pat, I'm just not that competitive anymore. Now I just like to take my time and enjoy the peace of it. It's no fun if I need to worry about what I'm catching, you know? Well, considering your track record, the participants are probably pretty happy you feel that way. Well, Pat, that's kind of you to say. Rồi, bắt đầu mở nhạc. Thằng mặt dài kia ra đây mày. Dám hù ma nhát quỷ với anh hả? Anh có súng trong tay rồi nhá. Ra bắn nát sọ. Hồi nãy có cây shotgun, súng bắn pháo sáng nữa mà ta. Tự nhiên giờ còn có mỗi cái súng lục. Không có ai nó cũng đung đưa. Ui. Cái gì nữa vậy, mới thấy ánh sáng ở đây mà. Cho tôi súng đi. Kiếm thêm đạn, kiếm thêm súng thôi. Nổi da gà hết luôn. Trời. Ngôi nhà này bỏ hoang rồi. Crime and punishment. The cancer and cure of civilization. But some crimes are impossible to punish. Ồ, con vết máu. In Night Springs. Tonight's episode. The Man in the Mirror. He's inside, Agent. He's a weird one. So, you're confessing to killing that guy, huh? Why? And it coming? Yeah, but why would you do that? I mean, you're a nice guy. Normal. Took a kid to a soccer game. So how come at the game, you pick a guy and, quoting from the arresting officer's report here, assault the victim's head area repeatedly with the weapon of choice being a pair of bare fists? Wow, that sends you into flows, huh? Maybe you're not the literary type. Okay, so you mess him up. But why? Who was that guy? We couldn't ID him. Why would a guy like you do him like that? I didn't like his face. Well, you must have hated it, because you really went to town there. I mean, there's no way to tell what he looked like. No ID on him either. That must be difficult. But then we ran the fingerprints. Got a match. Your prints. Identical. Huh, how about that? Your son said you were wearing a white shirt when you took him to the game. But the white shirt is on the dead guy. It's plenty red now. You won't get away with this. Do you really think that's in any way relevant to me? I had plenty of time to talk to my boy before the cops arrived, you know? He won't stop screaming, am I right? You think he's ever gonna be okay? I left my mark. Believe me. You bastard. What? You gonna shoot me? What's the point? I'm going to prison. You got me. I don't understand any of this. And you never will. Don't worry. Maybe you'll see me again, Agent. Maybe in the mirror. Hết chưa? Hết chưa? Tự nhiên sai lầm đi vô đây mở phim ma coi. Cẩn thận. Coi chừng đi ra ngoài có thằng nào đó.
Đấy. Nghe tiếng rồi đấy. Mấy thằng cờ hó kia tại sao lại hẹn tao lúc nửa đêm? Vay bị điên à. Có một trang bản thảo. The air in the visitor center was heavy with an awful smell, as if some rotten drowned thing had crawled up from its grave. Rusty kept coughing blood. My eyes were drawn to the twisted shape of his broken leg. The attack had been vicious. Max whined in his cage. Rusty's eyes were wild with fear and terror. He gasped. Không hiểu tại sao những người mà Alan Wake gặp đều xuất hiện trong những cái trang bản thảo này. Đầu tiên là cái người cho thuê cái cabin ở giữa cái hòn đảo đấy. Xong rồi tới cái ông cho thuê cái cabin này. Mà thực chất cái người kia, cái người mà cho thuê cái thằng Rusty á, không phải Rusty nha. Cái thằng mà lúc đầu khi mà hai vợ chồng chạy xe ra hỏi quán ăn thì cái thằng nó chạy theo đưa chìa khóa đấy. Rõ ràng là thuê ở chỗ khác, nhưng mà có một thế lực siêu nhiên nào đấy đó, nó giả mạo, nó khiến cho hai vợ chồng này đi tới cái chỗ đó. Và cái anh chàng cho thuê cái cabin thật sự cũng trở thành một con quái vật mà lúc nãy chúng ta đã diệt. Rose knew that Rusty was in love with her, and she liked him too. She liked him a lot. He taught her to dance, and life had certainly taught her the value of a man who was gentle. He treated her well, made her smile, made her feel good. But Rusty wasn't the prince of her dreams. Rose chính là cái cô bờ bàn á, còn Rusty chính là cái ông hồi nãy mà đang chăm sóc cho con chó. Nhưng mà có vẻ như người bạn của Alan, cái ông tên là Barry, đang thích cái cô bờ bàn đó rồi. Ở đây có khá nhiều đèn. Cái gì nữa đây? The vision left me weak. This was no head injury. Cái gì vậy? Rusty, hang on! I'm coming! Please, help me! Điều gì đây vậy? Đâu? Ở đâu? Ở đây à? Đây, tôi tới đây. Hello? Mr. Wake? Oh, hell. It happened just the way it was on that page. I found. Came true. It knew. So dark. It'll come back for me. You must... The lights. In the office. I have the key. Okay, Rusty. Hang on. I'll be right back. Whatever did this couldn't be far. Rusty had found a page from the manuscript. It would help me understand what had happened. Chuyện xảy ra với ông này y chang như trong cái trang bản thảo luôn. Trong văn phòng ở đâu? Văn phòng chắc là bên này. Không vô được. Bật đèn sáng. Bật đèn sáng ở đâu? Bên đây à? À, bên kia nó chỉ đường bên kia kìa. The only way to make sure that Rusty was safe was to get the power running and the lights back on. The visitor center was sturdy, but the impact turned the front of the building into splinters. Rusty was thrown across the lobby like a rag doll and hit the far wall hard. It didn't hurt until he tried to move and saw his leg bend the wrong way, felt the broken ribs stabbing him on the inside. Rusty howled in pain and fear. Phòng ở đây đúng không? Đây, chìa khóa. Khóa đi. Nhanh đi không kịp. Lại thêm một cái trang bản thảo nữa.
đen ở đây à? Đây là radio. I was too late. Someone had destroyed the circuit breaker. There was no way to get the lights back on. Rồi xong rồi. Cái thứ gì vậy? The ground was covered with oily patches that looked like liquid darkness. Cái này nếu không diệt chắc Nguyên có chừng nữa. Thêm một thằng nữa. Hiện thân nhanh. 2 thằng à. Mày này. Bây giờ anh mày đã có kinh nghiệm rồi nha con. Hào pin quá. Trong đây còn ai không? Rồi xong Lucy rồi. Something had torn a mammoth-sized hole in the wall. Please don't feed the animals. Đâu vậy? Trời ơi. Fishing is only permitted for those who purchase a park license obey. Lucy biến thành thứ quái vật kia rồi. Two bears and wolves never approach any other closer than 1 yard. Pets must be leashed. Tui. Thêm 2 thằng nữa. Anh có kinh nghiệm rồi mấy cưng thôi. At the last instant, I changed direction and threw myself down. The axe splintered the trunk of a tree. I stumbled into the pool of bright light. My lungs burned. I was too exhausted to move. Nãy thấy cho một đống đạn là thấy nghi rồi. Bây giờ còn thiếu pin. Khoan, tìm kiếm khu này coi còn sót trang bản thảo được không. Nhà bếp chưa rồi. Không vô được. Không có cách nào để nâng cao thể lực của con cha này lên à. Đây còn trong này nữa. Đi mua cà phê đi, chả có gì hết. Không có bản thảo ở đây. Trong xe có không? Không có. Cái khu này thì lúc nãy mình vô mình chỉ mới bật thôi, chứ chưa tìm kỹ. Giờ rà soát lại một lần nữa. Được. Rồi, xác định lần cuối không có bản thảo bản thủng gì đây nhé. Không lấy được cái rìu này luôn. Rồi, đi tiếp.
chạy chút xíu của nó thở như điên kìa. Game này không phải game RPG cho nên không có nâng cấp được, không có nâng cấp nhân vật của chúng ta được. Không biết có sau này có nâng cấp được không, chứ giờ thì chưa được. Vẫn là một anh nhà văn yếu đuối thôi. Đây, đi theo ánh sáng à. Cái gì nữa đấy? Con gì nó hú lên ghê vậy? Tới điểm luôn. Ai gọi vậy? Thằng Barry gọi. Forget about it, Barry. It's just me going crazy. Oh, jeez. Oh, jeez. You're not crazy. I wish you were crazy, but you're not crazy. Ow, be careful. Stay in the cabin. Don't open the door for anyone. I mean it. Bây giờ mày đã tin chưa? Hay là vẫn nghĩ là tao nói nhảm? Chỉ lấy được pin chứ không lấy được đạn súng lục ạ. Đây có chàng bản thảo đây nữa. In that last instant of consciousness, Rusty thought about Rose. He was older than she was. Rose was barely out of her teens, but she made him feel young and forget what a train wreck his long-dead marriage had been. He still wore the ring. He'd been waiting for her to tell him to take it off. Now she never would. Tội nghiệp anh chàng Rusty thì. Có cái thác nước à. Rồi, kiểm tra hết rồi nhá. Nó chỉ cho chúng ta đem mát 42 viên thôi, không cho lấy nữa. Vì lý do an toàn của bạn. Kêu đi theo con đường mòn thôi, chứ đừng có đi xa khỏi đường mòn. Bên kia có cái chỗ lùn. Phía cuối đường mòn. Khoan. Chỗ này thấy có gì đó chẳng lành rồi. Đi qua chỗ xèo trước nè. Thằng nào mới tắt đèn vậy? Holy hell. Ôi trời. Quá né kịp. Cái thằng có hó này. Trời. Chạy nhanh lên bố. Dám bắn tàu. Cái thằng chó. Tính ám sát mình đi. Còn mấy cục pin thôi à. Nãy rõ ràng nghe có tiếng điện thoại mà. Giờ này mới thấy chỗ này có cái điểm lưu ở đây. Vì còn con đường bên kia. Khoan, đi lên trên này kiếm cái bản thảo nè. Thấy không? Thấy trên kia không? Hình như mình đang đi đúng hướng, không được.
Nếu mà chỗ đó đúng thì ở bên đây vẫn còn một con đường nữa. Đây. Vô cái gì à? Minh xin cây cái động gì à? Ồ. Có nên quay lại không? Ôi, chả sợ, tôi liều mạng chúng mày luôn. Minh xin cây. Ghê quá. Trong này có dơi thôi à? Biết ngay có đồ ngon mà. Thấy chưa? Rõ ràng lần trước đã lụm được sọt kinh mà sao mất hết. Có pin. Có sọt kinh rồi. Mấy con chó kia ra đây. Ra đây chết với tao. Bỏ qua cái động này là coi như mất sọt kinh này chưa? Nhìn nó hơi ghê ghê thôi chứ thật chất không sao hết. Không gặp ma trong này. Chạy chút xíu con thở như điên kìa. Bây giờ thì có hai cái chỗ để chúng ta đi tới. Trên đây là một cái. Ở dưới này cũng có một cái điểm sale nữa. Chỗ này không được nhá. Phải qua bên kia xong mới đi bên này được. Hồi nãy mà vội vàng là bỏ mất cái cây sọc gân kia rồi. Có 2 viên đạn thôi. Đây. Hồi nãy nó kêu chúng ta là chỗ này nè. Bỏ bắt cóc kêu lại chỗ đó nè. Chuẩn bị mấy con chó kia xuất hiện nữa. Chạy nhanh lên vùng ánh sáng. Rồi. Mấy con chó kia ngon thì lại đây. Đạn súng săn, sọt kinh. Ở đây ông có 4 con gấu bảo vệ. Ngon lại đây. Tìm kiếm trên này nữa. Cái màn xương này biết thế nào mấy con kia nó cũng xuất hiện à. Ra đây. Mày. Một thằng. Muốn bắn tàu rồi. Chưa mấy con chó. Tao vẫn còn 8 viên đạn sọt kinh đi chơi chúng mày. Ra hết đây. Đừng có giục mấy trang bản thảo trong mấy khu này kia đi kiếm nhé. Thôi. Ghê lắm. Còn có 4 cục pin nè. Rồi đây mày. Còn một thằng nữa. Ra đây.
Mày ra đây. Vẫn chưa hết. Đông thế. Ôi, ánh sáng chân lý kia rồi. Lên. Đừng có giấu mấy trang bản thảo trong mấy chỗ tối đó. Holy shit. Mày này. Trước mặt có một trang bản thảo kìa. I turned the corner, afraid of what the flashlight's beam might reveal. Suddenly, a roughly painted symbol of a torch glowed in the light. Behind it, hidden by a rock, sat a battered metal trunk. It was here for a reason. Packed with supplies, batteries, flares, ammo. Things you need to make it through the darkness of the night. Something left behind by someone who knew what I knew. Đâu? Cái chỗ nó nói đâu? Cái chỗ nó nói đâu? Nó thấy chỗ nào vẽ hình ngọn đuốc đâu? Đang cần súng đạn đây. Như vậy là chắc không xuất hiện thêm cái bọn chó kia rồi. Thấy gì đâu? Gì đây? Cảnh báo có gấu à? Mấy thằng kia đừng có xuất hiện nữa. Mới vừa nói xong, hai thằng. Trời. Có một thằng khổng lồ kìa. Ây da. Quay. Ăn một phát sọc kinh là con chó. Mày nữa này. Tao đang bực mình. Hết đạn kia luôn. Đám chọc điên lên. Này tới 3 ngã rẽ được biết đi được nào. Như đây. Không được nựng mấy con hưu. Chắc sợ bị nó ủi. Hay còn gì nữa không? Đường cục. Chỉ còn đi theo ánh sáng chỗ cái cầu này thôi. Cho em thêm đạn đi mấy anh ơi. Bên kia lại có một con đường nữa kìa. Ở đây là đúng rồi đó, nhưng mà mình muốn qua đây mình kiểm tra coi. Có trang bản thảo nào không? Gì đây? Đi theo đường mòn, biết rồi.
Đây có cà phê mà đang đầy máu mà cần cà phê gì. Một cái vòng thân cây được cắt ra bây giờ giống thành một cái điểm tham quan đây luôn. Rồi nó lại nổi nhạc lên nữa kìa. Rồi vô đây ta kiếm súng đạn thôi, không có kiếm gì hết. Nó cho mình 4 ô, chắc tới 4 cái súng rồi. Vô chỉ đọc thôi chứ chả cho cái gì. Vớ vẩn. Tới điểm lưu. Nhảy qua đây à? Con chàng bản thảo. Agent Nightingale didn't want to be in Bright Falls. These little communities revolted him, and he didn't like the trees or the coffee. He now knew that impossible horrors lurked behind the storefronts and smiles. He desperately wanted to turn the car around and just drive until he passed out or ran out of road and booze. But he had a job to do. He had a rider to catch, at any cost. Lại chuẩn bị xuất hiện thêm một kẻ thù anh nhà văn này nữa. Một cái thằng đặc vụ này đấy, tên là Nightingale. Đấy. Ồ, phải đu dây qua bên kia nữa à. Coi chừng mấy con quạ nhé. Ngoài đời mà có mấy vụ này chắc trải qua sông rất điên luôn. Ê ê, quay. Tưởng đâu bị nó chèn chết. Tốt nhất là mấy con quạ đừng có xuất hiện trước mặt tao ấy. Tao đang điên đấy. Đấy. Vậy. Holy hell. À. Ồ. Xong rồi. Ai vậy? Ai cúng mình vậy? Come on, we gotta get moving. More of them coming. Ông này là ai? That flashlight's kid stuff. The flares won't keep the bastards away. À. Biết công dụng của pháo sáng rồi. You can see them too? Hell, of course I see them. Come on, we gotta move. Bấm giữ RB để dừng lúc sáng. Because that's the way the story goes. Yeah, but let's move. I lost my gun back there. Oh, I've got a gun. Just keep that light steady on him. It took a moment, but then I recognized him. He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice. He knew my name. We were headed in the direction of Lover's Peak. There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper. Come on, Wake. You better keep up. À, thằng này cũng không phải người tốt lành gì. Nó chính là cái thằng bắt cóc vợ của Alan. Đi mày. Và những cái kẻ mà bao trùm trong bóng tối này thì trong game này nó được gọi là Taken nhé. Dịch ra tiếng Việt nó nghĩa tạm gọi là cuồng nhân. Ôi trời, bắn nó đi. Đúng rồi, bắn đi. Bắn chính xác đi chứ. Trời. Này. Không lụm lên được ạ.
Ống mà bắn. Ấy da, chạy rồi. Chó này. Ông kia rồi. Đi nhanh, đi nhanh. Nhanh. Dừng lại làm cái gì? Sao không đi tiếp đi? Đúng rồi. Thằng này nữa nè. Bắn nó đi. Đúng rồi, bắn đi. Đập. Xong. Right up these stairs, Wake. Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off. Give me the gun. Yeah, no can do, Wake. Are you kidding? Give me the gun! No time for back talk. Hold them off, damn it. Trời, con giờ giúp cho cái thằng này nó gỡ mấy tấm ván đâu. Đây, lại đây chơi mấy con. Ở đây chơi với bố nào. Đấy, ở đây. Phải ngon lắm mà, lại đây. Còn 4 cái. Đi. Rồi. Đi lẹ đi cái thằng ấy. Đây, đừng chỉ súng mặt tao á. Oh, you're feeling better now, Wake. All cozy and safe. Better get ready. They'll be on us soon. Rồi, cặp về chả giúp được gì. This is it, Wake. The last stand. There's more flares here. Get ready. We fight them as long as they keep coming. Give me the goddamn gun! They're coming! That's not how this goes. Get with the program, Wake. Vòng thủ à. Đúng rồi, bắn đi. Ây da. Mời bắn nó đi, đó. Rồi. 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 Phối hợp ăn ý đấy. Nữa. Holy hell. Ở đây. Đây. Chuẩn mặt với anh nè. Hệ nguyên hình mây. Get ready. We fight them as long as they keep coming. Give me the goddamn gun! They're coming! That's not how this goes. Get with the program, Wake. Hear that? It's them.
bắn đi. Rồi. Thêm mấy thằng ở đây nữa. Thấy bắn này đi. Rồi. Ném rìu tao. Ông này bắn chậm quá. Chưa đưa súng cho tao mình không nghe. Ây da. Nó sao? Chạy nguyên hình đi. Ây da. Thằng biết sao chết chưa? Hết pin mẹ anh. Sao vẫn chưa chết à? Hết pin rồi. Đúng rồi, bắn đi. Rồi. Hết chưa? Uống cà phê, uống cà phê, uống cà phê. Rồi, xong rồi. Let's cut the act now. Where's my wife? I knew you were going to say that. I read it all before. You're a hell of a writer. Congratulations. You're going to bring about something glorious and terrible once we get you some proper editorial control. What the hell are you talking about? Where's Alice? I want the entire manuscript, or she's gonna suffer bad. You touch her. No! Come back here! I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me? Come back here! He had Alice, and he wanted the manuscript because he thought it held some magical power. But I had no manuscript to give him. I had to get back to Barry and figure out my next move. Ai nó không có bản thảo, nãy giờ là một đống trang đấy, đưa cho nó đi. On more than one occasion, Alice had tried to explain to me how it felt to be afraid of the dark. To her, darkness wasn't simply the absence of light, but something more tangible than that. It was something you could touch and feel. Worse than that, it was something with a mind of its own, something malicious and malign. For her, things... Gì đây? Đúc sáng. Một đúc sáng. Đi qua khu rừng và quay lại chỗ Barry. Rồi, ok. Mình sẽ dừng tập này đây. Tập này cũng khá là dài rồi. Thì trong cái trang bản thảo vừa rồi, mọi người cũng biết nguyên nhân tại sao cái cô vợ của anh nhà văn này lại sợ bóng tối đến như vậy, đúng không? Và đã biết tại sao cái mình lại nói là cô vợ bị bắt cóc. Thì cái thằng thủ phạm đã xuất hiện rồi. Nó đang nghe theo lệnh của ai đó. Và trong tập tiếp theo, hy vọng là chúng ta sẽ biết được cái người ra lệnh, cái người đứng phía sau tất cả chuyện này là ai. Mục đích bắt cóc cái cô vợ của Alan Wake là để làm cái gì? Hình như nó đang muốn mấy trang bản thảo. Và mấy trang bản thảo không biết có tác dụng gì với tụi nó nè. Rất cảm ơn mọi người đã theo dõi. Hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo của series Alan Wake. Nếu thấy hay, nhớ like, share và subscribe giúp mình nha. Còn nếu mà muốn ra sớm và mau thì cố gắng được trên 10 like trở lên thì mình sẽ ra nhanh. Còn không thì mình sẽ ưu tiên mình chơi những cái tựa game nào mà mình thích trước. Vậy đi. Bye bye.